Khu vườn Lẽ Thật. Xin chào các bạn. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn về phần 3, chủ đề về tất cả những sai lầm trong lúc xây dựng khu vườn rừng và giải pháp. Và đây là phần 3 về những sai lầm khi bắt đầu làm nông nghiệp vườn rừng. Và vấn đề thứ 3 đó là chưa có hiểu biết về thời tiết, khí hậu. Khi chúng ta mới mua một khu vườn đó thì thường phần lớn, nếu như là chúng ta đó là vườn nhà, chúng ta là người địa phương, thì chúng ta từ đang làm một cái nông nghiệp gì đó và chúng ta chuyển qua cái nông nghiệp vườn rừng thì chúng ta đã nắm rõ thời tiết rồi, nhưng mà cái số đó thì rất là ít. Phần lớn thì chúng ta mua vườn, mua đất để chúng ta làm vườn. Và khi chúng ta mua đất thì chúng ta mua một cái nơi không phải là cái nơi chúng ta ở, và nơi đó khí hậu nó sẽ khác với nơi chúng ta ở. Và nếu như chúng ta chưa có hiểu biết về cái khí hậu, thời tiết ở nơi đó đó, thì chúng ta xây dựng khu vườn thì chúng ta sẽ gặp những thiệt hại rất lớn. Thậm chí rằng ở trong một cái vùng thôi, ví dụ như mình nói đất nông, nhưng mà mình nói về vùng đất nông, nhưng mà bây giờ thì nó thuộc Lâm Đồng rồi. Nhưng nếu như ngày xưa nói là thời gian gần đây thôi, chứ cũng phải ngày xưa. Trước đây, nếu nói về đất nông thì chúng ta cũng là đất nông, nhưng mà có những nơi rất là nóng và có những nơi rất là lạnh. Có những nơi lượng mưa rất là ít và có những nơi lượng mưa nhiều hơn. Như vậy trong một cái gọi là một cái miền, một cái vùng, một tỉnh, nhưng mà khí hậu nó đã có sự khác biệt, đôi lúc là rõ ràng. Thì nếu như chúng ta từ một tỉnh này đến một tỉnh khác, chúng ta mua đất, thì cái việc mà chúng ta hiểu khí hậu là cái việc tối quan trọng, rất là quan trọng các bạn. Nhiều người chỉ cho chúng ta, hay là chúng ta học về cách nào là làm cho đất tốt, nào là cách trồng cây, các loại cây và xử lý nhiều vấn đề khác, cách xây dựng khu vườn và vân vân. Nhưng có một vấn đề mà ít người nói cho chúng ta biết, và chúng ta cũng thường ít để ý, đó là chúng ta phải hiểu rõ thời tiết khu vực nơi đó. Mình gọi là hiểu rõ nha, hiểu rất rõ. Vì khi các bạn hiểu không có rõ, thì không có rất là rõ, thì lúc đó các bạn sẽ bị thiệt hại về cái việc xây dựng vườn rừng, bị khó khăn và bị thiệt hại rất là lớn. Mình sẽ kể câu chuyện của mình cách đây 2 năm để rồi các bạn có thể nhìn thấy được cái việc mà chúng ta cần phải hiểu chính xác thời tiết nó quan trọng đến mức độ như thế nào. Cách đây 2 năm, vào dịp 30 tháng 4, gọi là không biết 2 năm chưa nữa, nhưng mà nói chung vào dịp 30 tháng 4 và chắc là năm rưỡi 2 năm gì đó, thì vào dịp đó nó là La Nino. Và khi 30 tháng 4 thì mình mới có thời gian, con cái mình nghỉ học, và những người giúp đỡ của mình mới có dịp để nghỉ lễ và hỗ trợ mình trong cái việc mà chăm sóc cái khu vườn của mình. Và khi mình thấy 30 tháng 4 thì thường ở Đắk Nông, bây giờ là Lâm Đồng, thì nó 30 tháng 4 thì đã mưa rồi. Mọi năm 30 tháng 4 bắt đầu mùa mưa rồi, là đã bắt đầu có mưa rồi. Và lúc đó mình đặt 1.000 cây muồng, rồi ở nhà mình nhát hạt điều, và mình đem lên. Lúc đó mình đem lên 1.000 cây muồng, mua 1.000 cây muồng nhỏ, và đem lên khoảng 500 cây điều, và mình trồng lên trên khu vườn. Lúc đó vừa lên vừa xây nhà nè,
vừa cắt cỏ khu vườn nè, vừa trồng cây nè. Và mình nghĩ là gần đến mưa rồi mà. Và cây muồng là cái cây chịu nắng tốt, rồi cây điều nữa. Và khi mình trồng lên, trong lúc đó rất là nhiều việc, rất là vất vả các bạn. Vì vừa là nào là làm nhà nè, vừa là trồng cây nè, vừa là cắt cỏ vườn cái phần còn lại mà mình đã mua đất và mình chưa kịp cắt nè, rồi trồng cây điều, trồng cây muồng. Và khi mình trồng như vậy, mình nghĩ là mình trồng xong thì mưa cũng đến, vì 30 tháng 4 rồi mà. Nhưng khi mình trồng xong thì năm đó tháng 7 nó mới có mưa các bạn. Và thế là bao nhiêu cây điều của mình và cây muồng của mình chết sạch, nó chết hết 99% các bạn. Bây giờ trong vườn của mình còn đâu khoảng 10 cây muồng hay hơn 10 cây muồng chút các bạn à. Từ 1.000 cây đó các bạn. Và điều thì 500 cây đó chết sạch. Và khi tháng 7 mình mới trồng lại, mình còn sót lại vài trăm cây và nhét hột và nó lên mầm, lên lá, và mình trồng lại thì tất cả những cây đó đều sống các bạn. Khi trồng vào trong mùa mưa, khi nó có mưa thì những cây điều về sau mình trồng nó đều sống cả. Như vậy để cho chúng ta biết rằng nếu như chúng ta không có rõ về thời tiết đó thì nó sẽ thiệt hại rất là khủng khiếp. Đó là khi mình trồng cây mà mình chưa biết chính xác khi nào mùa mưa đến đó các bạn. Vì chúng ta đang nói về việc xây dựng khu vườn rừng mà. Chúng ta nói về việc chúng ta trồng xây dựng khu vườn thuận tự nhiên. Như vậy thì chúng ta càng phải nắm rõ tự nhiên. Chúng ta nắm rõ tự nhiên về khí hậu, vùng miền, địa lý, vấn đề về động vật, sinh vật, vi sinh vật, côn trùng, và vấn đề về cây cối, về chủng loại cây và đặc tính của nó trồng như thế nào phù hợp. Để chúng ta phải nắm rõ cái môi trường tự nhiên và muôn vật và cây cối mà đấng tạo hóa tạo dựng nên thì chúng ta mới thuận tự nhiên được. Thuận tự nhiên hay còn gọi là thuận thiên, thuận theo ông trời đấng tạo dựng nên mọi thứ đó, mọi điều đó. Như vậy khi chúng ta xây dựng vườn rừng thì chúng ta càng cần phải rõ về ông trời và các nguyên tắc mà đấng tạo hóa tạo dựng nên. Và thời tiết là một trong những điều rất là đặc biệt. Như vậy chỉ cần chúng ta khi mình trồng sai, khi theo thế thường mỗi năm nó là như vậy thì thời tiết cho chúng ta biết rằng cái vùng miền đó là như vậy, nhưng mỗi năm nó sẽ có, đôi lúc nó sẽ có cái thời điểm thay đổi. Và như vậy chúng ta cần phải dự trù trước, chúng ta hiểu biết cái thời tiết cố định, và chúng ta cũng dự trù luôn cả cái thời tiết phát sinh, là thời tiết khắc nghiệt hơn hay là thay đổi trong năm đó, để rồi chúng ta có thể đầu tiên là trồng cây, sau đó là chúng ta quản lý và chăm sóc vườn cho nó phù hợp. Thì lúc đó chúng ta sẽ nương khu vườn theo ông trời, theo đấng tạo hóa, theo đấng toàn năng, và thuận với tự nhiên. Chúng ta nương theo cái nguyên tắc 4 mùa xuân hạ thu đông, và chúng ta biết rõ khi nào nắng và nắng khi nào kết thúc, khi nào mưa và khi nào mưa sẽ kết thúc, để chúng ta không những là trồng trọt đúng để không bị thiệt hại, mà chúng ta còn quản lý và chăm sóc khu vườn một cách chính xác theo mùa màng. Như vậy thì sẽ tạo điều kiện cho nó phát triển rất là tốt, và chúng ta cũng đỡ luôn cả công sức nữa, vì chúng ta nương theo tự nhiên mà. Càng nương dựa bao nhiêu, chính xác bao nhiêu, phù hợp bao nhiêu, đúng đắn bao nhiêu thì chúng ta càng nhận được kết quả tốt bấy nhiêu và đỡ được công sức bấy nhiêu, và còn lại sức lực và thời gian cho việc chúng ta làm những việc khác hay là hưởng được hạnh phúc nhiều hơn, niềm vui nhiều hơn. Như vậy thì mình kể về câu chuyện đó. Như vậy sau 2 tháng sau thì mình trồng xuống thì nó sống cả, và tất cả đều sống và mưa đến. Như vậy thì nếu như chúng ta không hiểu được thời tiết thì chúng ta sẽ quyết định sai. Và để làm sao để chúng ta có thể biết được thời tiết chính xác nếu như chúng ta không ở đó, chúng ta đầu tiên là chúng ta tra Google, chúng ta tra cái vùng miền của chúng ta ở đó, nói về vùng đó thì chúng ta coi trong Google thì nó sẽ ra
xin lỗi, đúng rồi, trong Google thì nó sẽ ra cái địa lý ở đó nè, vùng đất cao hơn mực nước biển bao nhiêu nè, mỗi năm có bao nhiêu mùa rõ rệt nè, và lượng mưa thì bao nhiêu ml trên một giây nè, hay là bao nhiêu cm khối trên một giây nè, trên một phút nè, rồi đất ở đó như thế nào nè, dân cư ở đó bao nhiêu nè, thì tất cả nó đều có cả các bạn. Xong chưa đủ, xong các bạn vào trong bây giờ nó có cái bảng thời tiết đó ở trên điện thoại của các bạn đó, thì các bạn vào cái vị trí của các bạn, rồi các bạn vô thời tiết, các bạn đánh cái địa chỉ của các bạn lên đó, khu vực của các bạn lên đó, thì nó sẽ có chúng ta coi trực tiếp trên Google ở đó thì sẽ như thế nào. Rồi nó cũng sẽ có dự báo thời tiết trong vòng một tuần hoặc 10 ngày. Nó không 100% chính xác nhưng mà nó tương đối và chúng ta có thể tham khảo được. Rồi điều gì nữa để cho chúng ta hỏi chính xác, đó là chúng ta hỏi người địa phương. Khi chúng ta mua một miếng đất thì chúng ta ra uống cà phê, nếu là người nam, hoặc là những người nữ thì chúng ta đi chợ. Và những người địa phương nào? Đó là những người, tất cả những người địa phương mà chúng ta muốn mua đất làm nông nghiệp thì họ đều làm nông nghiệp cả. Còn không thì điều thứ hai là người địa phương mà người lớn tuổi, họ đã sống ở đó lâu năm và họ biết chính xác khí hậu. Họ thậm chí là biết nhiều sự kiện của địa phương đó nữa kia. Con người, chỗ mua bán, chỗ ăn uống, chỗ nào rẻ, chỗ nào mắc. Và chúng ta có thể trò chuyện với họ. Và điều thứ ba nữa, đó là khi họ lớn tuổi rồi, những người địa phương mà lớn tuổi thì phần lớn họ chỉ chăm sóc nhà và đi ra đi vào thôi các bạn. Và họ chẳng có việc gì làm ngoài việc chăm sóc con cái hay là coi nhà cửa hay là quét nhà cửa. Và người lớn tuổi thì có nhiều người họ gọi là họ tìm kiếm câu chuyện để trò chuyện làm niềm vui mà. Nên việc đầu trên xóm dưới thì họ cũng biết cả. Rồi họ ở nhà họ nào là lấy đồ vô giùm con để mưa nắng, để nhắc nó lấy đồ vô chứ không thôi hư vân vân. Họ quan sát, họ chỉ có ngồi đó trò chuyện đi ra đi vào và quan sát, nên họ rất là nắm rõ thời tiết năm ngoái làm sao, có gì khác lạ thì năm nay họ cũng nói hồi năm ngoái nó nóng lắm, hồi năm ngoái nó mưa quá chừng, vân vân. Thì những người lớn tuổi đó họ sẽ nắm rõ rất là rõ chi tiết về cái thời tiết ở tại địa phương đó. Như vậy nếu chúng ta là người nam, chúng ta ra những cái quán nước, quán cà phê hay là quán ăn, khi chúng ta ăn cơm hay ăn cái này cái kia, chúng ta có thể trò chuyện với chủ quán người địa phương, chúng ta ăn món đặc sản của địa phương thôi, kiếm những cái món nào mà địa phương nấu, hỏi ở đây người nào, chúng ta đầu tiên chúng ta coi cái món đặc sản ở địa phương đó là gì, hay là hỏi mọi người ở đây là cái quán nào bán ngon, món địa phương người địa phương lâu năm hay ăn đó, rẻ mà ngon vân vân đó, thì chúng ta đến đó ăn, rồi sau đó chúng ta mua đem về. Khi chúng ta mua đem về đó thì chúng ta bắt chuyện, chúng ta hỏi về thời tiết, hoặc là chúng ta ra vào mua ăn vài lần thì chúng ta có thể hỏi và chúng ta có thể nắm được về thời tiết. Xong đó chúng ta có thể hỏi được là muốn mua cái này thì mua ở đâu, muốn mua dụng cụ kia thì mua ở đâu. Thì những nơi đó họ cũng tiếp khách mỗi ngày mà, khách địa phương đến ăn uống, nên là việc gì khách địa phương cũng nói ở trong quán đó hết, đủ thứ chuyện, và họ nghe, họ đều ghi nhớ thông tin đó cả. Nên các bạn có thể hỏi mọi thông tin, và trong đó có thông tin về thời tiết các bạn ha. Thì khi các bạn hỏi thông tin về thời tiết thì các bạn biết chính xác rồi, thì các bạn biết là khi nào nó bắt đầu mưa và khi nào là vào vụ mưa chính. Thì lúc đó các bạn trồng vườn đó, các bạn sẽ trồng hạt. Thì vào vụ mưa chính các bạn mới có thể trồng hạt được, thì lúc đó hạt nó mới lớn lên được. Nếu mới đầu vụ mùa mưa mà bạn đặt xuống cũng được, vừa đầu cơn mưa bạn đặt xuống, thì sau đó trong một thời gian nó sẽ nảy mầm lên, mà nó vừa nảy mầm lên thì vào vụ mưa thì cái mầm đó không bị cháy và cây nó sẽ phát triển lên, và các bạn chuẩn bị cho cái việc mà giúp đỡ nó trong mùa nắng. Rồi các bạn biết khi nào là mùa mưa nữa thì các bạn làm gì? Các bạn sẽ biết cắt tỉa như thế nào cho nó phù hợp. Có nghĩa là bây giờ nó vẫn còn nắng thì nó sắp đến mùa mưa rồi, nó có những cơn mưa lắc đác nhẹ rồi, nhưng có đôi lúc có những cơn mưa gọi là trái mùa. Bạn cứ tưởng mùa mưa đến và bạn cắt sạch cây cối hết, thì sau đó nó kéo dài khoảng nửa tháng hay là một tháng, nó nắng, rất là nắng, rồi sau đó mới mưa. Thì khi các bạn cắt tỉa hết các cành cây vì các bạn nghĩ là mùa mưa đến rồi, mình cắt trước để mưa đến thì mình còn làm việc khác,
thì lúc đó vườn của các bạn sẽ bị phơi trần ra và nó sẽ đốt cháy những cái cây nhỏ, và những cái cây lớn nó sẽ bị kiệt sức. Nó sẽ tổn hại đến những cái cây nhỏ mà bạn trồng rất là nhiều. Và như vậy thì bạn biết rõ được thời tiết. Thì nếu như bạn biết thấy có dấu hiệu sắp mưa, đầu mùa mưa, các bạn cắt tỉa nhẹ, gọi là những cái chỗ nào quá rậm rạp thôi, để mùa mưa đến thì các bạn không nhiều việc. Và khi thật sự mùa mưa chính thức đến thì lúc đó các bạn mới dọn dẹp sạch sẽ để lấy ánh sáng xuống cho vườn, cho cây phát triển lên. Và lúc đó những cây nhỏ đã được mát rồi và không cần phải che bóng mát nữa. Mùa mát đến rồi, nó cần ánh nắng để vươn lên, thì lúc đó các bạn nắm rõ được thời tiết, nó sẽ thuận lợi như vậy. Điều thứ hai nữa là khi các bạn biết chính xác mùa mưa, trọng điểm mùa mưa như thế nào, thì khi mùa nắng các bạn cắt để mà tấp ủ cho nó mát cây, mát gốc, thì các bạn tấp thật là nhiều. Và khi mùa mưa chính thức vào đó, nếu các bạn ở xa mà các bạn chưa có camera để quan sát vườn, các bạn không biết chính xác, mình khuyên là các bạn phải gắn camera ha, nếu các bạn không ở gần vườn, để các bạn có thể nắm được thời tiết. Và đôi lúc các bạn nghĩ rằng chưa tới mùa chính vụ, nhưng mà năm này mưa nó đến sớm hơn, nó khối lượng nước nó nhiều hơn. Như vậy thì các bạn phải làm gì? Phải đến và lôi những thứ các bạn tấp ủ ở trong gốc cây đó ra, để gốc cây nó thoáng, để cây nó thoáng oxy, thoáng khí, gốc rễ nó được thoáng khí, và nó có thể trao đổi dưỡng chất, và không có chỗ quá ẩm ướt, để mà những cái con sâu mối một các con sâu nó ở đó và nó đục cái thân các bạn. Vì sâu nó chỉ ở được trong mát thôi, trong chỗ ẩm ướt, chứ chỗ mà phơi ra có ánh nắng thì nó nóng, nó sẽ đốt cháy nó, đặc biệt là những cái con sâu mà non. Và khi các bạn lôi thoáng ra như vậy thì vi sinh vật có lợi nó cũng sống được, chứ khi mà nó úng thì vi sinh vật có lợi nó cũng chết. Thì đất của bạn bị chặt, không có tơi xốp và bị úng nữa, thì sâu nó sẽ bắt đầu được báo hiệu là cây yếu, và môi trường lý tưởng để nó phát triển thì nó sẽ tấn công cây của bạn. Nên khi bạn biết chính xác thì bạn lôi cái gốc nó ra cho nó thoáng, và như vậy nó thoáng khí thì vi sinh vật háo khí đó, vi sinh vật có lợi là vi sinh vật háo khí, nó tiếp tục phát triển sinh sôi ngay gốc đó, và nó làm cho gốc đó thoáng, và cây nhận nhiều oxy và phát triển tốt, khỏe, trao đổi dinh dưỡng tốt, và có nắng chiếu vào đó nữa thì những cái vi sinh vật có hại á, nó không có thể sống được trong môi trường đó, và nó cũng không phát triển trong môi trường đó, và cây của các bạn có thể phát triển tốt. Rồi hiểu được thời tiết chính xác nữa là như thế nào. Khi mùa mưa đến thì các bạn phải cắt cỏ, đúng không? Ví dụ như mùa tháng 5 đến thì các bạn thấy mưa bắt đầu lớn đến rồi, và hiểu rõ được tháng 5 nó mưa, thì nếu bạn trồng cây nhỏ thì 1 tháng cho đến 1 tháng rưỡi các bạn sẽ phải cắt cỏ xung quanh những cái cây nhỏ đó. Nếu không thì cây cỏ nó mọc lên, nó sẽ phủ cái cây nhỏ, và cái cây nhỏ nó sẽ bị úng, và nó cũng không quang hợp được, và nó chết. Như vậy thì khi đầu mùa mưa, tháng 5 mùa mưa, nếu bạn trồng cây nhỏ hay là hạt giống thì đúng 1 tháng sau thôi bạn phải lên cắt nha các bạn. 1 tháng hoặc chậm nhất là 1 tháng 2-3 ngày hay 1 tuần trở lại thôi. Vì từ một mùa nắng và qua mùa mưa thì mùa nắng đó dinh dưỡng nó đã nằm sẵn ở dưới đất rồi, cây cối nó khô, nó mục ra, và nó đang rất là khát nước, đang rất là thiếu nước, nên khi mưa xuống thì nó sẽ lấy dinh dưỡng và nước rất là nhiều. Nó đang đói mà, nó đang cần ăn mà, nó đang chờ đợi mưa mà, nên nó sẽ lấy rất là dinh dưỡng rất là nhiều. Và cây cỏ cũng vậy, nó sẽ phát triển rất là mạnh. Và nếu đầu mùa mưa mà bạn trồng bằng hạt hoặc là cây nhỏ, đặc biệt là hạt, mà bạn để tới 1 tháng rưỡi hoặc là 2 tháng mà bạn mới lên, bạn cắt cỏ để cho cây nhỏ lớn lên, thì lúc đó cây nhỏ của bạn có thể là bị che phủ và không quang hợp được, không có nắng chiếu vào, và nó sẽ bị chết, hoặc là nó bị úng, nó bị chết. Nên đầu mùa mưa thì nếu bạn trồng bằng hạt, cây còn nhỏ xíu, thì chắc chắn khi mưa xuống là đúng 1 tháng sau các bạn phải cắt cỏ là một. Và những cái cây khác các bạn tấp ủ quá nhiều đó, thì đầu mùa mưa đó, mà nếu mà gặp mưa lớn đó, mưa bình thường thì không sao, mưa bình thường thì những cây nhỏ chỉ gặp vấn đề thôi, cỏ nó lên mà nó che những cái cây bạn trồng bằng hạt đó, nó có thể không lớn nữa, nó có thể chết. Nhưng những cây lớn á, nó sẽ bị úng nếu như bạn lên trễ. Nếu mà mưa nhỏ không sao, nhưng mà nếu mà mưa lớn thì cây nhỏ cũng chết, mà cây lớn thì bị úng. Và nếu như những cái cây lớn mà bạn đang mang trái mùa nắng và qua mùa mưa để nó phát triển to hơn và chín, thì lúc đó nó bị úng, nó sẽ rụng trái, các bạn. Nên là các bạn phải hiểu rõ thời tiết. Nên là khi mà mưa xuống đầu tháng 5 mưa, ví dụ như ở Lâm Đồng bây giờ hay là Đắk Nông cũ,
tháng 5 mưa thì tháng 6 các bạn phải có mặt, và các bạn phải lôi trong gốc ra những cái chỗ các bạn tấp nhiều, để những cái cây, đặc biệt là những cây mang trái thì nó sẽ không rụng trái, còn những cây khác thì nó sẽ không uống nước mà nó rụng lá, và sau đó nó sẽ chết các bạn. Còn nếu không nó uống nước mà các bạn cứu nó không chết đó, thì nó sẽ phải có thời gian phục hồi lại khoảng nửa tháng nó mới tươi tỉnh lại, rồi sau đó nó mới phát triển lại. Thì như vậy nó uổng cái thời gian đi, và cái cây của bạn nó khỏe rồi nó yếu, nó khỏe nó yếu thì nó cũng sẽ ảnh hưởng cái sự phát triển của cây, và rất là tiếc. Nên các bạn phải chính xác thời tiết. Và những cây nhỏ thì các bạn lên cắt cỏ xung quanh gốc của nó để cho nó phát triển, hoặc là các bạn sẵn cắt cỏ hết vườn. Nhưng mà những cái cây lớn các bạn tấp ủ nhiều thì các bạn phải lôi trong gốc nó ra để cho nó thoáng, để cây nó phát triển ha. Nắng thì bỏ vào, mưa thì lôi ra. Như vậy bạn cần phải biết chính xác thời tiết. Và khi mùa mưa đến 1 tháng các bạn cắt, rồi sau đó làm gì nữa? Sau đó khi nó mưa nhiều rồi thì sau đó 1,5 tháng. Tại vì khi mưa nhiều rồi á, thì khi trời mưa nhiều thì cây nó sẽ không còn trao đổi, ít nắng đi thì cây nó sẽ không còn, nó cũng vừa lấy dinh dưỡng xong và nó phát triển lên rồi. Thì trong thời điểm đó chúng ta đã cắt cỏ xuống rồi, thì cỏ nó cũng sẽ làm gì? Hạn chế cái việc mọc lại của những cây cỏ khác là một. Còn cây thì nó ra lá non rồi, thì bây giờ thời gian đó là nó làm gì? Nó ra lá già, và nắng cũng ít hơn, nên là nó không có còn, và nó cũng không còn đói như lúc mà nó mới mùa nắng qua mùa mưa nữa. Nên là lúc đó phát triển của nó cũng vừa phải thôi, nó không còn tăng tốc một cách dữ dội nữa, nhưng mà nó sẽ tăng tốc một cách đều đều. Thì lúc đó bạn có thể lên khoảng 1,5 tháng bạn cắt cỏ rồi, thì lúc đó nếu mà cây trồng bằng hạt cỡ 1,5 tháng bạn lên cũng được. Nhớ nha, thì từ tháng 5 đến tháng 6,5 mình ví dụ vậy, bạn lên bạn cắt. Rồi từ tháng 6,5 bạn cắt xong, bạn làm xong công việc thì cỡ tháng 7 bạn xong, ví dụ vậy. Thì tháng sau bạn, tháng rưỡi sau bạn lên là tháng 8,5. Mình đang nói về vùng đất ở Lâm Đồng, Đắk Nông cũ hay là Lâm Đồng ha. Tháng sau, giữa tháng 8 bạn lại cắt cỏ, cắt sạch. Rồi nếu như ở vùng của bạn đó là giữa tháng 10 hay tháng 11 nó dừng mưa, thì đến tháng 9,5 hay tháng 10 lên, bạn đừng cắt nữa. Khi cỏ nó lên, bạn chỉ khoanh những cái gốc nó thôi. Và nếu như tháng 10 nó chấm dứt mưa thì bạn tháng 8 trở đi, giữa tháng 8 trở đi là bạn không được cắt cỏ nữa. Bạn chỉ khoanh xung quanh gốc nó thôi, để cho cỏ không lấp những cái cây nhỏ, che nắng để cây không phát triển tốt. Và cả những cây lớn nữa, cắt khoanh xung quanh gốc nó cho gốc nó không có bị ẩm ướt, bị úng thôi, để nó phát triển. Rồi sau đó thì đến tháng 10, nếu như nó dừng mưa là tháng 10 mình ví dụ vậy để các bạn dễ hiểu. Thì giữa tháng 8 là các bạn để chỉ cắt cỏ xung quanh chứ không cắt cỏ hết vườn nữa, để cỏ lên. Thì cái cỏ đó sẽ là cái cỏ nó sẽ kéo dài qua đến mùa nắng cho các bạn. Và sau đó thì các bạn vài tháng các bạn cắt cỏ một lần, khoảng 2 tháng các bạn chỉ đi cắt dây gai thôi, dây leo nó leo lên nó quấn các cây nhỏ của các bạn. Thì ngại rằng nó sẽ siết cái cổ cây và làm cho cái cây chết. Thì trong mùa mưa các bạn đây 1 tháng đến 1,5 tháng đi cắt, vì dây leo mùa mưa nó bò rất nhanh. Nhưng mùa nắng thì 2 tháng các bạn có thể cắt được, 2 tháng các bạn đi cắt dây leo một lần. Và các bạn biết chính xác thời tiết thì các bạn sẽ biết dừng lại lúc nào. Nhưng nếu các bạn không biết, mà ví dụ như tháng 10 hết mưa, các bạn lên các bạn nhìn thấy cỏ nó nhiều quá, các bạn cắt sạch hết đi, rồi sẵn có sinh khối cho đất làm giàu đất nữa mà, các bạn cắt sạch hết đi. Và sau đó nó hết mưa thì năm và thời gian tiếp theo của cuối năm và qua mùa nắng đó là tai họa của vườn bạn đó các bạn. Bao nhiêu trái các bạn sẽ bị rụng sạch, và những cây nhỏ thì sẽ chết hết. Dù nó có cây bóng che luôn các bạn, có cây lớn làm bóng che luôn. Nhưng mà nếu như không có quá rậm ra, có nghĩa là khi cỏ mà mọc, còn mọc nhiều có nghĩa là cây lớn trong vườn bạn chưa nhiều, thì nó chưa đủ bóng để che mát. Còn khi cây lớn đã đủ nhiều thì lúc đó cây cỏ lại không có nhiều. Các bạn phải nhớ như vậy. Và còn một điều nữa mình muốn chia sẻ với các bạn luôn, đó là khi mùa mưa đến đó, các bạn chỉ cắt tỉa cây lớn đúng một lần trong mùa mưa thôi. Cắt sạch sẽ cây lớn. Cây nào muốn giữ lại cho nó cao hơn lên, để nó có bóng tán cao hơn che mùa nắng, thì tỉa xung quanh để cho nó cao lên. Còn cây nào không cần cao lên nữa thì các bạn cắt sinh khối nó chỉ một lần thôi, và sau mùa mưa nó sẽ ra tán lại để che cho mùa nắng.
cắt tỉa cành và cắt luôn ngọn của nó, nhưng mà chữa thân cao lên để cho qua mùa nắng nó ra tán lại nha, ra tán ra cành lại để che. Mùa mưa là nó không che cái gì vườn bạn hết. Vừa qua mùa mưa á, vừa hết mùa mưa thì lúc đó là chồi của nó bắt đầu mới tới mùa lạnh rồi, và trong cái mùa lạnh nó sẽ ra chồi non. Trong mùa mưa đó nó cũng phát triển nhưng mà không có nhiều, và tiếp theo đến mùa thu và mùa đông nữa thì nó sẽ đứng lại, và qua mùa xuân nó sẽ phát triển rất là lẹ, nó giữ nước, còn nước ở trong đất đó, và qua tháng 1 tháng 2 thì nó vươn ra tùm và nó che nắng cho vườn của bạn trong mùa nắng. Đó là từ tháng 1 trở đi, 1, 2, 3, 4 là 3 cái tháng rất là nắng rất là khắc nghiệt, và đặc biệt là vùng cao. Thì như vậy các bạn biết chính xác thì các bạn sẽ biết chăm sóc khu vườn chính xác và không để cho nó bị thiệt hại. Và các bạn biết khi nào các bạn sẽ trồng cây và khi nào dừng lại. Ví dụ các bạn biết tháng 10 hết mưa, tháng 5 hay là tháng 11 hết mưa, tháng 5 các bạn đầu mùa mưa thì các bạn trồng hạt, và các bạn chỉ nên trồng hạt đầu mùa mưa thôi. Vì nếu giữa mùa mưa các bạn trồng á thì còn có 3 tháng khi nó vừa lên mầm thì mùa nắng đến thì nó sẽ chịu không nổi, chắc chắn nó sẽ chết. Các bạn có tấp ủ cỡ nào nó cũng chịu không nổi, nên nhát hạt chỉ nhát đầu mùa mưa thôi. Còn những cái cây mà bạn trong giữa mùa mưa các bạn có thể làm đó là các bạn lấy những cây chuối phân ra khắp vườn, và cũng chỉ phân ở giữa mùa mưa là chậm nhất rồi. Đầu mùa mưa thì tốt, nhưng phân giữa mùa mưa là chậm nhất rồi. Còn nếu các bạn phân cuối mùa mưa thì cái cây chuối đó qua mùa nắng nó không lớn nổi đâu, nó không lớn được. Và nó èo ụt như vậy đó thì qua năm sau rồi nó cũng phát triển, bắt đầu nó mới sống giống y như là bạn mới vừa trồng năm đó, chứ không phải là trước đó gần cả năm. Nên nó sẽ phí công đi, và trong cái số mà nó không lay lắc qua được cái mùa nắng đó thì có một số nó chết nữa. Nên không những là nó còn lại đó, mình nói là thôi năm này mình trồng nó không lớn thì năm sau nó sẽ lớn, nhưng mà nó sẽ chết hết một nửa các bạn, nó sẽ chết hết một nửa. Đó là kinh nghiệm mình đã làm và mình chia sẻ lại với các bạn. Như vậy các bạn, như trong những phần trước mình có chia sẻ rằng khi chúng ta có một khu vườn mà không phải là khu vườn chúng ta ở tại chỗ thì chúng ta nên có một cái camera để chúng ta xem thời tiết là như vậy. Ví dụ như năm ngoái tháng đó nó mới mưa, nhưng năm này nó mưa sớm hơn. Rồi nếu nó mưa lắc đắc chúng ta có thể biết nó còn nhỏ không sao, nhưng cũng năm ngoái lượng mưa nó nhỏ, nhưng mà sau năm nay lượng mưa nó lớn quá thì chúng ta sẽ sắp xếp cái việc, chúng ta thấy cỏ phát triển nhanh thì chúng ta sẽ sắp xếp cái việc chúng ta lên chăm sóc vườn. Hay là cây vươn ra che phủ bóng mát, chúng ta thấy có cây bơ nó đang ra trái, hay cây mecca đang có trái, hay cà phê đang có trái, mà năm này mưa lớn mạnh quá, những cái cây khác nó che ánh sáng hết rồi, nên là phải lên mà lo cưa tỉa nó. Như vậy thì khi các bạn nắm chính xác được thời tiết, phải chính xác nha các bạn, không phải là biết chung chung, mà biết khi nào là kết thúc mùa nắng và bắt đầu mùa mưa, và khi nào là mưa lớn, năm này mưa lớn hay mưa nhỏ, và khi nào là kết thúc mùa mưa, để rồi các bạn có thể nắm bắt chính xác và có thể xây dựng khu vườn dựa theo mùa màng mà Đấng Tạo Hóa đã tạo nên và đã ban cho loài người 4 mùa xuân hạ thu đông, để mà làm cho đất giàu có, để cho đất được nghỉ ngơi, có những thời tiết làm cho trái được chín, mang dinh dưỡng vào trong đất, và thời tiết nào thì làm cho cây được lớn lên, thời tiết nào phân hủy mọi dưỡng chất để trả về cho đất, để cho đất được hồi sinh, để được tốt, và thời điểm nào là giúp cho cây có thể mang dinh dưỡng vào trong thân, lớn lên và đậu trái, gọi là mưa thuận gió hòa, gió và mưa thuận lợi, hài hòa, phù hợp để giúp cho cây trái được tốt tươi, và loài người cũng hưởng được cái sự tốt tươi đó qua mỗi mùa khác nhau. Như vậy thì mình chia sẻ phần 3 về việc chúng ta phải hiểu rõ thời tiết. Hy vọng rằng các bạn vui, yêu thích và vui về sự chia sẻ này. Nếu các bạn yêu thích, cho mình một like, một đăng ký kênh, và xem những phần trước. Tất cả những gì mình chia sẻ trong kênh của mình nó đều rất là giá trị các bạn, vì mình xây kênh với mục đích là đem những giá trị tốt nhất chia sẻ đến cho mọi người, và mình cũng nhận lại được cái giá trị khi mình đã chia sẻ ra.
Nên là tất cả những gì mình chia sẻ với các bạn đó là những thông tin bổ ích nhất có thể mà mình đang có để chia sẻ cùng với các bạn. Chúc các bạn có một khu vườn thật là đẹp. Chúc các bạn hiểu rõ được thời tiết để có thể xây dựng khu vườn thuận thời, thuận thiên, và các bạn không có bị vất vả, không bị thiệt hại, mà lại nhẹ nhàng nhất có thể và nhận được kết quả một cách nhiều nhất có thể. Có thời gian để làm những việc khác và có nhiều thời gian hơn, nhẹ nhàng nên có nhiều thời gian hơn để hưởng được hạnh phúc nhiều hơn. Khu vườn Lễ Thật xin chào các bạn. Hẹn các bạn gặp các bạn vào những vlog tiếp theo và những phần tiếp theo trong tất cả những sai lầm khi bắt đầu xây dựng nông nghiệp, vườn rừng và giải pháp. Khu vườn Lễ Thật xin chào các bạn. Bye bye.